get going here. Thank you very much. You guys got great energy. Fantastic. Ok, sẵn sàng chưa? Hôm nay các bạn có năng lượng rất là tuyệt vời. Okay, we got 40 minutes. We're going to go very quickly. Chúng ta có 40 phút để làm việc thôi. Talk about what it takes to be great. Chúng ta sẽ nói làm cách nào để thành người vĩ đại. Every one of us needs to change. Tất cả mọi người chúng ta đều mong muốn mình phải là người tốt đẹp hơn. We need to get better, do better. Mình là người muốn mình chuyên nghiệp hơn trong việc kinh doanh này. Become more proficient at the business. That requires us to constantly look for ways to improve. Và nó đòi hỏi chúng ta phải thay đổi bản thân mình. Ways to be more efficient. Cái cách thức để phải nghiêm túc hơn. Ways to get more done in the same amount of time. Chúng ta phải làm việc, hoàn tất công việc nhiều hơn. In the beginning, this is essential because your business depends on you and you alone in the very beginning. Và thêm đầu cái việc nó rất là quan trọng, bởi vì công việc kinh doanh của bạn nó phụ thuộc vào cá nhân và chỉ đơn thuần một mình bạn thôi vào thời gian đầu tiên. Let's go through the slides here so you can see. Chúng ta thông qua cái slide này để thấy một vài điều luôn. This is a next slide. Fortune magazine about 2 years ago on this issue right here. They talked about, had inside of there, you can see right on the bottom, a report on greatness. Tạp chí Fortune khoảng chừng 2 năm trước và họ nói về một cái bài báo cáo về cái sự vĩ đại. And in this report they talked about what it takes to be great. Và trong cái đoạn này họ nói làm cách thức nào để thành người vĩ đại. When you look at this research was conducted in Great Britain, all throughout the United States. Và phải nói bạn luôn là cái nghiên cứu này nó được tạo ra, nó được tổ chức bên Mỹ. They looked at all the different factors of the people that become great. Họ nhìn vào tất cả những yếu tố, những người mà họ là những người vĩ đại. A lot of us, we look at Tiger Woods or we look at Warren Buffett. Rất là nhiều người chúng ta nhìn vào những người nổi tiếng như là Tiger Woods hay là Warren Buffett. Who are the best in the world at golf and at investing, respectively. Đó là hai người chơi golf giỏi nhất và một người đầu tư giỏi nhất trên thế giới. And you say to yourself, I'll bet that Tiger Woods was born with all the natural talent to be a great golfer. Và bạn nói luôn là cá với bạn luôn, Tiger Woods sinh ra là có cái tài năng thiên bẩm về chơi golf rồi. Or I bet Warren Buffett was born with the intelligence naturally to become a great investor. Hay là cá với bạn luôn, Warren Buffett khi sinh ra đã có trí thông minh gọi là khủng khiếp rồi để họ thành công như vậy. Well, let's talk about what the ingredients for success are. Chúng ta nói về cái yếu tố gì để thành công. Because you're going to see it's a lot different than you think it is. Bạn sẽ thấy được cái sự khác biệt rất nhiều so với gì bạn nghĩ. You have to have passion. Bạn phải có được cái niềm đam mê. You gotta love what you do. Bạn phải yêu cái việc bạn làm. You gotta want to do it every day. Bạn phải muốn làm công việc này mỗi ngày. You gotta have absolute burning desire deep down inside. Và bạn phải có niềm đam mê cháy bỏng trong công việc của mình. You got to want to change, to want to be successful worse than anything. Bạn phải mong muốn thay đổi, bạn phải mong muốn thành công và mong muốn nhiều hơn tất cả những thứ khác. And then you have to learn how to focus. Và sau đó bạn phải học cách tập trung. You got to be able to laser in on that objective and drill it. Và bạn phải biết cái cách nhìn vào cái trở ngại của mình, tập trung cao độ và đi xuyên qua nó. You have to understand goal setting. You've got to write them down. You got to have those goals in front of your eyes. Bạn phải hiểu được là mục đích là gì, mục tiêu là gì, bạn phải viết nó ra. Lúc nào bạn có mục tiêu trước mắt mình hết. Okay? And the last thing you got to do Và điều cuối cùng bạn cần phải làm is work. đó chính là làm việc. And you got to work hard. Và phải làm việc siêng năng. If anybody told you when you came into this business, oh, it'll be easy. Nếu như người nào nói với bạn khi bạn làm công việc này nó là dễ lắm, They were lying to you. là họ đang nói láo với bạn. You are going to have to work, and you're going to have to work hard, and you're going to have to work hard for several years, and maybe many years. Và bạn phải làm việc, bạn làm việc chăm chỉ và làm việc siêng năng liên tục, kiên trì nhiều năm. You know, people, they come to my meetings, and they listen to me, and I guess half of them go away depressed. Và bạn có biết rằng là rất là nhiều người đến đây nghe tôi nói và tôi phải để cho họ đi. That's all I can do is tell them the truth, right? Cái kiểu như là tôi nói sự thật với họ vậy. That's all I can do is tell you the truth. Tôi nói họ sự thật vậy các bạn à. It's going to take a lot of work. Sự thật, cái này đòi hỏi rất là nhiều công việc phải làm. Like any business, okay? You're going to have to work and work hard. Bạn phải làm việc và làm việc chăm chỉ. It's interesting when you look at the research. Và cái điều này rất là hay khi bạn nhìn vào nghiên cứu đó. This is one thing they say. You will achieve greatness only through an enormous amount of hard work over many years. Người ta nói rằng là bạn sẽ đạt được cái sự vĩ đại thông qua một lượng lớn công việc, làm việc liên tục trong một khoảng thời gian dài và nhiều năm. And not just any hard work, but work of a particular type that is demanding and sometimes painful.
Và không phải là làm cái việc nào cũng làm, mà đôi khi phải làm những cái việc mà nó khó khăn nhất, đòi hỏi nhiều nhất, và công việc đó đôi khi đau đớn nhất. Ask any of the blue diamonds in this room if this work is sometimes painful. Hỏi tất cả những người Blue Diamond phòng này xem là liệu công việc họ làm đôi khi có đau đớn hay không. And they will tell you munka. there are times when it's extremely painful. Họ sẽ nói với bạn thế này, có những thời điểm thật sự đau đớn. I remember going to Russia 2 months before the opening of Russia. Tôi nhớ là đến vào Nga 2 năm trước khi Nga khai trương. Got on an airplane in Beijing, China. Và tôi đi một chuyến máy bay từ bên Bắc Kinh, Trung Quốc. I had finished a weekend seminar there. Sau khi mà nói chuyện ở bên Bắc Kinh xong, I flew all night to Russia. tôi bay nguyên một đêm qua Nga. I got sick on the airplane. Và tôi bị bệnh ở trên máy bay đó. I was curled up in the fetal position for about 7 hours. Và phải nói là tôi bị sốt 7 tiếng đồng hồ. I'm up there in first class. I'm throwing up. I'm curled up. I'm freezing. Và khi mà đến cái buổi nói chuyện đó thì tôi bị nôn và tôi bị cảm lạnh và người tôi cứng đơ luôn. And I get to Russia and it's 40 below. Và khi mà tôi đến Nga thì đó nhiệt độ nó là âm 40 độ. That was painful. I promise you. Đó là rất đau đớn. So there's going to be days when you just don't know how you're going to keep going. Và có sẽ những ngày bạn nghĩ rằng là không có biết làm cái nào mình có thể vượt qua ngày này. There's going to be days when you want to quit. Có những ngày bạn nghĩ rằng mình muốn bỏ cuộc luôn. There's going to be days when you think, what am I doing? Có những ngày bạn suy nghĩ là trời ơi tôi làm cái gì vậy trời. Those are all normal reactions, normal emotions. Đó là những cái phản ứng bình thường. So here's the good news. Và tin tốt là thế này. Your lack of natural talent is irrelevant. Cái việc mà thiếu đi về cái tài năng thiên bẩm thì ai cũng như ai. Talent has little or nothing to do with greatness. Cái tài năng thiên bẩm nó hoàn toàn không có liên quan dính dáng gì đến sự vĩ đại hết. You can make yourself into any number of things and you can even make yourself great. Bạn có thể khiến bản thân bạn vĩ đại trong bất kỳ lĩnh vực nào. Bạn có thể biến cá nhân của mình thành một người thật sự vĩ đại. And that's really good news. Và đó chính là cái tin tốt. Here's what talent is not. Tài năng không có nằm trong đây. Talent is not intelligence. Tài năng không phải là sự thông minh. It's not motivation. Nó không phải là sự động viên. And it's not a personality trait. Nó cũng không phải là tính cách. Okay? Natural talent is the ability to do a specific task really well, but natural talent alone never guarantees success. Tài năng thiên bẩm là cho bạn một cái yếu tố để bạn thành công, bạn hoàn tất công việc trong một thời gian nào đó, nhưng tài năng thiên bẩm không giúp cho bạn thành công được. The world is full of thousands of people that have tons of natural ability, but they're not a success, they're broke. Trên cái thế giới này có hàng trăm, hàng ngàn, hàng triệu người có cái tài năng thiên bẩm, không chỉ một tài năng mà nhiều tài năng thiên bẩm, nhưng mà những người này không phải là người thành công. We all know people that were blessed with maybe a lot of athletic talent, a lot of natural ability. Ta biết rằng có rất là nhiều người họ được có những cái tài năng thiên bẩm. But unless they combine that natural talent with years of hard work, they never get to the top. Nhưng nếu như họ không kết hợp cái tài năng thiên bẩm đó với hàng nhiều năm luyện tập thì họ sẽ không bao giờ thành công. So the research does show that excelling at anything is not a consequence of possessing this natural talent or innate gifts. Okay, it has nothing to do with it. Chính vì vậy, cái nghiên cứu này cho thấy rằng là cái sự thành công nó không liên quan đến cái tài năng thiên bẩm hay bất kỳ cái năng khiếu nào hết. In every field of endeavor, in anything you try to do out there, people seem to learn quickly at first, and then more slowly, and then they stop growing altogether. Và trong tất cả những lĩnh vực khác trên toàn thế giới này, khi người ta bắt đầu gì đó họ sẽ học rất là nhanh, sau đó việc học này chậm lại và cuối cùng thì họ dừng cái việc tiếp thu cái thông tin đó. And that happens in Nu Skin also. Và điều đó cũng xảy ra ở Nu Skin. You join the business, there's all these new things to learn, products, compensation plan, ways to do meetings, ways to recruit, all these things to learn. Bạn tham gia vào việc kinh doanh này, bạn có rất là nhiều cái để học về sản phẩm, về kế hoạch trả thưởng, rồi cách thức tuyển dụng, cách thức bảo trợ. Sometimes in the beginning, there's so much information, you feel like you're trying to drink out of a fire hose, right? Và phải nói luôn là đôi khi cái thời gian đầu tiên này của bạn có rất nhiều thông tin, nhiều đến độ bạn không thể nào tiếp thu hết được.
And then what happens is some people just give up or some people stop trying. Và điều gì xảy ra? Một số người họ ngừng lại, một số người họ không cố gắng nữa. And many of you that are Blue Diamonds or Diamond executives Và rất là nhiều bạn ở đây Blue Diamond hay là Diamond that are right here on the front 2 or 3 rows. Many of you have stopped learning. Rất nhiều bạn đã ngừng là việc học mình rồi. Or you have stopped working. Rất nhiều bạn đã ngừng việc làm rồi. Or you are not working as hard as you can work. Hay là bạn không còn làm việc chăm chỉ như ngày xưa nữa rồi. And in this process you cheat yourself. Và trong cái quá trình này bạn là người lừa dối bản thân của mình. Because there's only so many hours in a day. Bạn nói là mình làm việc quá nhiều thời gian một ngày rồi. And there's only so many days in your life. Có quá nhiều ngày khó khăn trôi qua rồi. And you never know when those days will be done. Và bạn sẽ không biết rằng là ngày nào là ngày kết thúc. And because you're out of time, you need to be engaged now. Moving as fast as you can move. Và bởi vì bạn hết thời gian rồi nên bạn phải tham gia ngay lúc này và đi nhanh nhất trong khả năng có thể. Gabor was on stage a moment ago. Gabor lấy sân khấu nói chuyện thế này. And he told us about someone who sacrificed their life so someone else could live. That was a tremendous story. Anh nói về cái việc một người đó hy sinh tính mạng của họ để cứu người khác. Đó là một câu chuyện tuyệt vời. That touched my heart. Câu chuyện này làm tôi cảm động. Because that's how I believe my life is today. Bởi vì đó chính là cái mà tôi tin tưởng rằng cuộc đời tôi là như vậy. I don't believe I own my own life. Tôi tin rằng tôi là người sở hữu cuộc đời của mình. I have so many things to accomplish and not enough time to do them. Tôi có quá nhiều thứ phải đạt được nhưng mà tôi không có đủ thời gian. And while it's nice to think that you want to go swing between two palm trees for the rest of your life. Bạn nghĩ sao bây giờ bạn cứ nhảy qua nhảy lại giữa hai cái cây như vậy? You're going to get really tired of that after about a week. Thì bạn sẽ rất là mệt mỏi sau một tuần lễ làm việc đó. Is it true? It's true. Okay? You have to do something. Điều sự thật các bạn à. Bạn phải làm một điều gì đó. You have to be productive in your life. Bạn phải làm một việc gì đó mà nó phải sản sinh được lợi nhuận. If you want to be happy, you have to be productive. Bạn muốn vui vẻ thì bạn phải làm được một cái việc gì đó có ích lợi. If you sit down and you retire and you give up, you're dead. Brain's gonna die. You're gonna turn into a vegetable. Nếu bạn không làm được việc đó, bạn chết rồi. Bạn sẽ biến thành thực vật rồi. And you're gonna take all this talent, all this hard work, all these things you have accumulated that you've learned in your life, and you're gonna waste them. Và bạn sẽ có được tất cả những cái trải nghiệm, kinh nghiệm, học vấn, kiến thức của bạn, bạn đi bỏ phí hết rồi. And so it's human nature. Và cái tính chất con người là như vậy. We have to drive forward. We've got to make progress. Chúng ta phải tiến lên, chúng ta phải cố lên đi về phía trước. And that's what you need to do as you become a leader in this business. You've got to show that way for other leaders. Và đó chính là công việc bạn phải làm. Bạn phải thành lãnh đạo để bạn chia sẻ cách thức này cho người khác. There's no substitute for hard work, is there? Is there any shortcut? I don't think so. Ok, thế vấn đề nằm ở chỗ là làm việc chăm chỉ có cái gì khó hay không? The same price is required of everyone who wants to be great. Tôi không nghĩ là như vậy. Đó là cái giá phải trả cho tất cả những người nào họ muốn là người vĩ đại. Nobody is great on day one at any job or in any business. Không có người nào là người vĩ đại, người thành công lớn vào ngày thứ nhất hay là bất kỳ công việc kinh doanh nào ngày đầu tiên hết. And number 2 up here, for sure, no one is great without work. Cái thứ hai là không người nào là người vĩ đại nếu họ không làm việc. And lastly, there is no evidence of a high level of performance without experience and practice. Và cái thứ ba là không có bất kỳ người nào thành công lớn mà họ không thông qua quá trình là huấn luyện, luyện tập, trải nghiệm liên tục. If I take somebody brand new in this room right now and I put you right up here on stage, và thấy một cái bạn rất là mới ở kia phòng này, you're probably going to be scared to death. Và khi mà nói bạn lên cái phòng này, lên đây đứng trên sân khấu nói chuyện, bạn sợ đến chết luôn. You probably won't do that great of a presentation because you haven't done it before. Và chắc chắn là bạn sẽ không bao giờ lên đây để mà chia sẻ như vừa rồi được. Bởi vì bạn chưa bao giờ làm việc này. It takes experience. Nó đòi hỏi phải có kinh nghiệm. And it takes practice. Và phải đòi hỏi phải có sự luyện tập. And the more meetings you can give, every one of them is just another practice.
Và cứ bạn làm hội thảo liên tục, tức là liên tục bạn được huấn luyện, liên tục bạn luyện tập, liên tục bạn trải nghiệm. I remember the first presentation I gave in my sponsor's house. Khi tôi làm việc đầu tiên, tôi làm việc ở nhà người sponsor của tôi. It was a disaster. Đó là một ngày cực kỳ tồi tệ. It was terrible. Quá tệ luôn. I was stumbling all over my words. I didn't even know what I was saying. Tôi lắp ba lắp bắp không biết nói cái gì. And I sat down and I thought, that was terrible. Tôi ngồi xuống nói là trời tệ quá. How can I be successful at this? I was terrible. Sao mà thành công được chứ, bây giờ tôi nói chuyện tệ quá trời luôn. And so I did another one, and it was bad too. And then another one, and it wasn't very good. I did another one, it was okay. Another one, another one, another one. Hundreds, thousands of times. Tôi làm một buổi khác. Buổi thứ hai cũng tệ không kém. Rồi buổi tiếp theo không tốt lắm. Rồi buổi tiếp theo ok. Rồi buổi tiếp theo. Rồi buổi tiếp theo, hàng trăm buổi, hàng ngàn buổi, hàng triệu buổi. And eventually, it starts to become good. Rồi cuối cùng nó tốt hơn. And then it becomes really good. Rồi rất tốt. And if you do it enough, Và nếu mà làm đủ, it becomes excellent. thì sẽ thành là tuyệt vời. Right? Đúng không ạ? That's what it takes. Đi sẽ ra. There's something called the 10-year rule. Có một cái luật người ta gọi là luật 10 năm. This is part of the research. Đây là một trong những cái yếu tố mà họ nghiên cứu. It's overwhelming that most people need about 10 years of hard work before becoming world class in their field. Cái này nghe có vẻ hơi mệt mỏi. Một người cần phải tốn 10 năm nếu họ muốn thành công và đạt đẳng cấp thế giới như thế nào. Ở một cái gì đó nhất định. 10 years. 10 năm. In my case, trong trường hợp của tôi, I tried to compress those 10 years into about 5. Tôi muốn nén cái thời gian 10 năm nó chỉ còn 5 năm thôi. Now, in this business, you can go a little bit faster than in the normal part of life. Và trong việc kinh doanh này, bạn hãy đi nhanh hơn trong công việc kinh doanh khác ở ngoài đời. This business of New Skin, some people call it the accelerated game of life. Cái công việc kinh doanh Nu Skin này, người ta gọi rằng là cái cuộc kinh doanh để tăng tốc cuộc đời của mình. Yeah, you can compress a whole life of success into 5 or 6 Bạn có thể years. nén cái thời gian thành công của bạn chỉ còn 5 đến 6 năm. And you can be completely financially secure at that point. Và thời điểm đó là bạn hoàn toàn tự do về tài chính, bạn hoàn toàn vững chắc về tài chính. And you can turn your attention to more important things, the really important thing. Và bạn có thể tập trung trí não của mình vào việc khác và điều gì đó quan trọng. Lifting other people, helping other people. Đó chính là giúp đỡ những người khác, nâng đỡ những người khác. Teaching other people how to be successful. Dạy được những người khác để họ thành công. Teaching other people to fish for themselves. Those are the things that are important. Dạy họ cái cách họ phải tự đi câu, tự đi kiếm ăn. Điều đó mới chính là điều quan trọng, khiến người ta tốt đẹp hơn. Lifting humanity. Making the world a better place. Once you're financially secure, you don't have to worry about those things anymore and you can work on the higher things. Khi bạn có được cái tự do tài chính rồi, bạn được vững chắc tài chính rồi thì cái đó bạn không phải lo lắng gì hết. Bạn hoàn toàn bỏ thời gian ra làm cái việc khác được. Okay? Let's go to those slides. All right. The 10-year rule represents a rough estimate. Đúng không ạ? Ok. Luật 10 năm đại diện cho tất cả những thành công. And is a minimum, not an average amount of time. Và đó chính là cái thời gian tối thiểu, không phải thời gian trung bình nữa các bạn ạ. In many fields like music and art and literature, có rất là nhiều tác phẩm phim ảnh, văn học, điện ảnh. The top performers need 20 or even 30 years to be the very best. Thì những người mà trình diễn, những người diễn viên đó họ đòi hỏi cái thời gian của họ, kinh nghiệm của họ 10 năm, 20 năm. Now, a lot of people work hard. Và bây giờ có rất là nhiều người họ làm việc chăm chỉ, siêng năng. A lot of people would say they worked hard their whole life. Họ nói rằng cả đời tôi siêng năng rồi. But they never achieved greatness. Nhưng họ không đạt được sự vĩ đại. For two reasons. Hai lý do. Number one, lý do thứ nhất, they were in the wrong vehicle. Họ đang ở trên cái phương tiện không đúng. Their vehicle, their chosen line of work did not even contain the elements necessary to let them be successful. Cái phương tiện họ lựa chọn để kiếm tiền không có đủ yếu tố, không hội đủ yếu tố để khiến họ thành công và tự do về tài chính. And number two, they did not engage in deliberate practice. What is deliberate practice? Và điều thứ hai là họ không có làm việc có chủ ý. Thế thực hành có chủ ý nghĩa là sao? Okay, let's look at Warren Buffett. Warren Buffett's the richest man in the world today, I believe. Chúng ta hãy nhìn vào Warren Buffett chẳng hạn. Warren Buffett là người giàu nhất trên thế giới ngày hôm nay. Okay,
He was not born with a natural ability to allocate capital. Anh không phải là cái người được sinh ra mà có tài năng thiên bẩm về việc quản lý tài chính. He spends more time in thought and in study, reading financial statements. He does his homework more than other people. Ông bỏ thời gian ra nghiên cứu, học hỏi và làm việc nghiên cứu về tài chính nhiều hơn tất cả những người khác. And he's been hard at work for 40 years. 40 years he started Berkshire Hathaway. Và ông làm việc chăm chỉ 40 năm trong cuộc đời của mình. 40 năm. Okay? Takes time. Bobby Fischer became a Grand Master at age 16. Trở thành cái kiện tướng cờ vua năm 16 tuổi. He started chess at 7. Anh bắt đầu chơi cờ lúc 7 tuổi. He had 9 years of intensive study before he became one of the youngest Grand Masters. Có 9 năm để nghiên cứu, luyện tập để trở thành người kiện tướng cờ vua giỏi nhất thế giới. Okay? Tiger Woods. You think that practice is just hitting a bucket of balls? Bạn nghĩ coi, luyện tập chỉ đơn thuần là đánh bóng à? Here's what Tiger Woods says deliberate practice is all about. Tiger Woods này luyện tập có chủ ý chính là cái điều ông làm. If you hit an 8 iron 300 times, nếu bạn đánh vào quả bóng đó 300 lần, with a goal of being 20 feet from the pin 80% of the time, và cái mục tiêu rằng là bạn phải đánh chính xác 90% trong số tất cả những lần bạn đánh. Observing the results and making adjustments and doing it every day. Hãy xem cái kết quả của mình, nhìn nhận kết quả đó và luyện tập mỗi ngày. That's deliberate practice. Đó mới chính là luyện tập có chủ ý. That's practicing with a goal in mind. Đó chính là luyện tập mà có cái mục đích trong đầu của mình. Not just working hard with no goal. Chứ không phải là làm việc chăm chỉ mà không mục tiêu gì hết. Not just working hard and not being focused on getting better. Chứ không phải là làm việc chăm chỉ siêng năng mà không mong muốn mình tiến bộ hơn, phát triển hơn. On the screen is one of the greatest network marketers I know. Trên cái màn hình này là một trong những người làm kinh doanh theo mạng giỏi nhất tôi từng biết. And we need to get him over here so you guys can have him as a guest at one of your Success Olympics. Một ngày đó sẽ mời anh over đây để ảnh là người nói chuyện với bạn trong sự kiện thành công của bạn. And his name is Lon Wardrop. Okay? So here's what Lon would tell you. Back to the slide. Lon would say, making 3 new contacts per week is not deliberate practice. Và Lon nói với bạn thế này. Đó nói là một tuần lễ mà gặp 3 người khách hàng của mình thì đó không phải là luyện tập có chủ ý. Making 10 new contacts every day. Có 10 người mỗi ngày. Observing how they react to your approach. Và hãy nhận xét xem là cái phản ứng của họ với cách tiếp cận của bạn như thế nào. Refining your approach. Luyện tập lại, làm mới lại cách tiếp cận của mình. And observing the result. Và thay đổi cách tiếp cận đó. And doing it for hours every day. Và làm cái việc này hàng giờ mỗi ngày. Is deliberate practice. Đó mới chính là luyện tập có chủ ý. That's what it's going to take, you guys. Và nó sẽ tốn bạn cái gì? Now, Lon decided to continue working at Nu Skin here 2 months ago. Lon decided to begin working at his Nu Skin business 2 months ago for the second time. Khi mà tôi quyết định làm việc với Nu Skin, khi mà Lon quyết định làm việc Nu Skin 2 tháng trước. Many of you know that I sponsored Lon 5 years ago. Bạn biết rồi đó, tôi bảo trợ Lon 5 năm trước rồi. And in his first 91 days, he made $104,000. Và trong 91 ngày đầu tiên của ảnh kiếm được 104 đô. And then his eighth month check, month number 8, his check went over $100,000. Rồi sau đó, và cái đến thu nhập tháng 8, anh lại có 100 đô nữa. And Lon worked for about 3 years, and then his wife had some serious health problems, and he's not been working for the last 2 years. Và Lon làm việc được 3 năm thì vợ ảnh có vấn đề và ảnh không làm việc 2 năm rồi. What a blessing to be able to take 2 years off and make sure your wife gets better. Điều rất là tuyệt vời là anh nghỉ 2 năm để mà chăm sóc cho vợ của mình. You can't do that with most jobs. They don't let you take 2 years off and pay you while you make sure your wife gets better. Và không có công việc nào mà cho bạn cái việc là bạn phải nghỉ 2 năm đi, người ta vẫn trả tiền cho bạn hàng tháng để bạn hãy nuôi vợ mình. Lon's oldest daughter graduated from college last year, just about 5 months ago. Và Don có cô gái mình vừa tốt nghiệp đại học năm vừa rồi, khoảng chừng là 5 tháng trước.
She went out looking for a job, but the economy in the United States is in lots of trouble. Cô ra ngoài làm việc, nhưng mà cái kinh tế Mỹ gặp rất là nhiều khủng hoảng. And even though she graduated at the top of her college class, she couldn't get a job. Và ngay khi cổ đạt được cái điểm cao nhất trong cái lớp đó, cái trường đại học đó, cổ vẫn không có được việc làm. She called her father and she said, "Dad, what should I do?" Cô nói là bố ơi, bây giờ con phải làm cái gì đây? He said, "Why do you want to work for somebody else? Anh nói là tại sao con phải muốn làm việc cho người khác? Why not work for yourself? Tại sao không làm việc cho con? Why not be a new skin blue diamond?" Tại sao không là New Skin Blue Diamond? And she said, "Okay, will you help me?" Và cô nói thế này: Ok, ba giúp con được không? She's 22 years old. Cô 22 tuổi. They started in August. Và họ bắt đầu vào tháng 8. Her bonus check in August was $4,500. Cái thu nhập của cô vào tháng 8 là $4,200. Her bonus check for September, which will be arriving shortly, is more than Cái thu nhập của cô vào tháng $9,000. 9 chắc chắn sẽ có hơn $9,000. In October, this month, her goal is to create more than 100,000 points. Vào tháng 10, tháng này, mục tiêu của cô là tạo ra hơn 100.000 điểm. And her and her dad are having a great time building a business together. Và cô ấy và bố mình cùng nhau xây dựng cái mạng lưới này. Okay? Well, you got to be consistent, right? Và bạn cần phải nghiêm túc và phải kiên trì, đúng không? Both of the last two slides that we read, Tiger Woods and Lon Wardrop, Cả hai cái slide vừa rồi mình vừa đọc qua Tiger Woods rồi những người thành công đó. they talked about every day, doing it every day, over and over again. Họ nói về việc là làm việc mỗi ngày kiên trì liên tục đều đặn và phải làm công việc gì giỏi nhất, mình phải làm việc gì đó tốt nhất. Elite performers, the people that are the greatest at what they do, they practice the same amount of time every day, even on weekends. Đó là những người mà họ luyện tập cùng thời điểm, cùng thời gian mỗi ngày liên tục đều đặn như vậy. Winston Churchill, one of the greatest speakers ever known, practiced his speeches for days and for hours before he'd give them. Winston Churchill, một những người mà nói chuyện giỏi nhất trên tôi từng biết, và ông luyện tập nói chuyện mỗi ngày đều đặn liên tục như vậy trước khi ông nói chuyện giỏi như vậy. Vladimir Horowitz, one of the greatest pianists in the world, he said, Một trong người đàn piano giỏi nhất thế giới, ông nói thế này: "If I don't practice for a day, I know it. Nếu như tôi không luyện tập một ngày thôi thì tôi biết. If I don't practice for 2 days, my wife knows it. Và nếu tôi không luyện tập 2 ngày, vợ tôi biết. If I don't practice for 3 days in a row, the whole world knows it." Nếu tôi không luyện tập liên tục 3 ngày thì nguyên cả thế giới đều biết. Any of you that have played a musical instrument at a really high level, Nếu như người bạn nào đang chơi một môn dụng cụ âm nhạc ở đó mà chơi cao, chơi chuyên nghiệp, you know that in a day or two, you can lose your edge. bạn biết rằng là đến ngày thứ 2 bạn không luyện tập là bạn bắt đầu lóng ngóng rồi. In New Skin, Ở New Skin, if I don't give presentations every day, nếu như tôi không thuyết trình mỗi ngày I lose my edge. thì tôi sẽ mất đi kỹ năng của mình. When I'm giving presentations 2, 3, 4, 5, 6 times a day, Khi tôi làm một thuyết trình 2, 3, 4, 5, 6 lần một ngày I've got all the key phrases right on the tip of my tongue. thì tất cả những cái chìa khóa, những cái từ ngữ đang nằm đầu lưỡi của tôi đó. When someone gives me a question or an objection, Và khi người đó cho tôi một cái câu hỏi về cái gì đó, I got the answers right on the tip of my tongue. I can just fire right back and just rip their head off right there. thì ngay lập tức cái câu trả lời nằm trên đầu lưỡi của tôi rồi. Và người nào đặt câu hỏi ngớ ngẩn, tôi chỉ trả lời là họ như thỏa mãn luôn. When I have the answers on the tip of my tongue, I am deadly. I am lethal. No one can get away from me. Bởi vì câu trả lời đang nằm ngay trên lưỡi của tôi rồi. Mà nếu tôi không có thì coi như là tôi te tua. Không có người nào thể thoát được tôi. Okay? Grande. So think about that. Think about being on your game. Hãy nghĩ về điều này. Hãy chơi cuộc chơi này bằng chính sức của mình. How about Michael Jordan? Bây giờ nói về Michael Jordan. He practiced intensely beyond the already punishing team practices. Và anh luyện tập nhiều đến mức mà người ta tưởng đâu anh là bị phạt vậy đó.
Some people think he was the greatest basketball player to ever live. Nhiều người nghĩ rằng ảnh là cầu thủ bóng rổ giỏi nhất mà từng sống trên cõi đời này. And if he was such a natural athlete, Mà nếu bây giờ mình tìm hiểu cái người nào là vận động viên mà có tài năng thiên bẩm, why didn't he make his high school basketball team? thế tại sao ảnh không phải tham gia vào khi mà ảnh là vận động viên thời kỳ trung học đi? You know, most people that don't make their high school team usually quit. They give up. Kosárlabda. Và bạn có biết rằng là những người cầu thủ ít khi nào mà họ bỏ cái đội bóng của họ khi là ở trung học lắm. Nhưng một số người rất là vĩ Some đại, people họ không bao giờ bỏ cuộc. Are great and they never give up. How about Tiger? Bây giờ Tiger thì như thế nào? His father started him golfing when he was 18 months old. As soon as he could stand up and swing. Bố của anh bắt đầu cho anh chơi golf khi anh 18 tháng tuổi. Đó là khi anh bắt đầu anh luyện tập cái cú đánh của mình. And he became the youngest person to win the US Amateur Championship at age 18. Và ảnh là cái người mà chiến thắng cái giải đấu nghiệp dư trẻ tuổi nhất Hoa Kỳ vào tuổi thứ 18. By then he had been practicing consistently for 15 years. Và đó thời điểm mà nó luyện tập nghiêm túc 15 năm. You know, we cannot look at anybody on television who's the top at anything and say, oh, it was easy. Oh, they were natural. Oh, they just were lucky. They were able to do that. Không thể nào mình nhìn mỗi người nào đó thành công lớn ở trên truyền hình mà nói là ơi này dễ đối với họ, họ là người rất là dễ, họ là có tài năng thiên bẩm, họ sinh ra là như vậy rồi. Behind every one of those people are years and years and years and years of practice and work and pain and overcoming. Và họ không biết rằng những người thành công đó họ phải tốn hàng năm luyện tập nghiêm túc, đau đớn, khổ sở rồi. So how do we practice network marketing? Và không có gì khác đối với network marketing hết. We don't just try to do the numbers, we do them better. Chúng ta không cố gắng hết sức làm giống con số đó, chúng ta phải làm tốt hơn. We improve our percentages. Chúng ta phải thay đổi và phát triển cái phần trăm của mình. We become master recruiters. Chúng ta phải trở thành là chuyên gia bảo trợ. I can promise you, it'll take you 10 years to become a really master recruiter. Tôi hứa với bạn cái này, sẽ tốn bạn khoảng chừng nhiều năm để bạn thành là chuyên gia bảo trợ. Recruiting is an art. It's an art form. It's not a science. Tuyển dụng là một cái nghệ thuật, nó phải là một công And việc. you can practice and you can get better and better and better. But it's going to take thousands and thousands and thousands of approaches. You will start to learn how to respond to every different kind of person. You'll learn how to improve your percentages based on their personality. Nếu bạn luyện tập rồi tốt hơn thì khi bạn qua những cái lần tiếp cận hàng ngàn lần tiếp cận của mình thì bạn có thể học được cái cách để mình làm việc, mình tiếp xúc, mình nói chuyện với những người khác như thế nào. Bạn luyện tập được cái khả năng làm việc, nói chuyện của mình với người khác như thế nào. You must become a master recruiter. Bạn phải thành chuyên gia của việc bảo trợ. You must become a master presenter. You will get better and better and better, but it will take thousands of presentations. Bạn thành chuyên gia của việc thuyết trình. Bạn sẽ làm tốt hơn, nhưng mà sẽ tốn bạn hàng nghìn buổi thuyết trình. And lastly, you must become a master leader. Và bên cạnh đó, cuối cùng, bạn thành một người lãnh đạo chuyên nghiệp. What does it take to be a master leader? Thế tốn điều gì để thành một lãnh đạo chuyên nghiệp? It takes unselfishness. It takes giving of yourself. Nó phải tốn đi là cái sự ích kỷ của mình. Bạn phải biết cho đi. Until you're so tired, you can't give anymore. Cho đến khi bạn rất chán nản, mệt mỏi, bạn nghĩ là bạn không thể là cho được nữa. And then you give some more, and you give some more, and you give some more. Thì người ta vẫn xin bạn tiếp, vẫn phải cho thêm. Và đó chính là cái bạn phải bỏ ra. And that's what it takes. Because the greatest of all is the servant of all. It's true. Bởi vì cái người quan trọng nhất, người tuyệt vời nhất, đó chính là cái người phục vụ tất cả mọi người. Đó là sự thật các bạn ạ. Okay, a great leader. A great leader Người lãnh đạo giỏi is not the one that wants everyone to worship him. không phải là cái người mà mong muốn mọi người phải tán thán ổng. It's not the one who craves the recognition anymore. He wants the recognition for his own people. Nem Not saját for maga himself. szám.
Không phải là cái người mà mong muốn mọi người nhìn thấy ổng, công danh ổng, vinh danh ổng, mà đó chỉ là ổng vinh danh người khác. A great leader is Nagyszerű one vezető who cares more about his downline than he cares about himself. Người lãnh đạo giỏi là người quan tâm về downline của ảnh nhiều hơn bản thân ảnh. A great leader exercises lots of patience, lots of long suffering, lots of humility. Người lãnh đạo giỏi luyện tập cái sự kiên trì rất nhiều. Phải luyện tập cái sự chịu đựng rất nhiều. Phải luyện tập sự khiêm tốn rất nhiều. Nobody is more sick of a person who's full of pomp, egotistical, wants to have all the praise, all the glory. There's no more room in the room for anybody else except their ego because they're so huge. Người ta chán nản làm việc với những người nào mà họ lúc nào cũng là kiêu ngạo, lúc nào cũng ích kỷ, chỉ nghĩ bản thân mình thôi, trong tim họ chỉ có bản thân họ thôi. So, let's talk about how we improve. Ta nói về làm cách thức nào để mình phát triển được cái điều đó. You got to focus on it. Chúng ta phải tập trung vào điều đó. Every day you got to say, how do I improve? Mỗi ngày mình phải tập trung vào điều đó. Ta phải nói là mình phải phát triển thôi. Japanese have a saying in Japan called kanai. Ở tiếng Nhật đó, người ta nói từ kanai. Kanai. Constant, never-ending improvement. Người ta nói rằng là không bao giờ ngừng lại cái việc phát triển của mình. It's an attitude that pervades the entire Japanese society. Và cái điều đó đã xảy ra trong tất cả xã hội người Nhật. You see it in their cameras, you see it in their cars. It's an attitude that things can always get better. They can always improve. No one's ever at the top. Bạn thấy cái điều đó trong cái máy ảnh của họ, trong xe hơi mà họ tạo ra. Luôn luôn lúc nào cũng tốt hơn, luôn luôn lúc nào cũng phát triển, luôn luôn lúc nào cũng trở thành cái gì đó tốt đẹp hơn. It can always get better, right? Increase your concentration. Have a different mindset. Have a kanai mindset. I can always improve. Constant, never-ending improvement. Luôn luôn họ muốn đạt được điều đó tốt hơn. Họ luôn tăng trưởng cái điều mà họ làm. Phải đặt ra cái tư duy phải thay đổi. Chúng ta phải có một cái tư duy kanai, không bao giờ dừng lại cái việc phát triển của mình. Seek for feedback. Ask yourself or others, how can I be more convincing? How could I have done a better presentation? What else could I have said to that person who I was not successful in recruiting? Ask those questions. Và lúc nào chúng ta cũng phải xem là người ta hồi âm như thế nào. Và hãy hỏi người khác, hỏi bản thân mình làm cách nào tôi có thể thuyết phục người khác được, làm cách nào tôi có thể cho thấy được buổi thuyết trình tôi tốt hơn như thế nào. Bây giờ tôi phải nói với người đó như thế nào, cái người đó là người tôi tuyển dụng họ không thành công đó, tôi phải nói gì với họ đây? Hãy hỏi những câu hỏi này. Napoleon, one of the greatest military and government leaders ever, created a huge empire. They said that he was so smart he could see all the elements of a battle in his head. He could see everything right in his head. And when circumstances changed, he could react immediately. Napoleon, một trong những người lãnh đạo quân đội giỏi nhất thế giới, tạo được cái đế chế khổng lồ. Người ta nói rằng là ông là người quá thông minh, thì ông hãy nhìn được mọi yếu tố của trận đánh để mà ông thành công. Và khi mà cái sự việc thay đổi. A master leader in our business, a master leader knows all of his downline. He's got them all in his head. He can see the whole battle in front of him. Một người lãnh đạo chuyên gia là gì? Một người chuyên gia lãnh đạo là người họ biết được tất cả downline của họ. Họ có thể thấy được tất cả cái cuộc chiến này trước mắt của họ. He knows who's doing what and who needs what. He knows who those key lockers are down in those organizations that he's got to spend his time with. And maybe more importantly, he knows who not to spend his time with. Họ biết được rằng là người nào làm gì và cần giúp đỡ cái gì. Họ biết cái chìa khóa cái nhóm họ là người nào và nằm ở đâu. Và điều quan trọng hơn, ông biết được rằng là người nào là người mà ông không nên bỏ thời gian nói chuyện. Okay? So be consistent. Not just hard work, it's deliberate practice as well. It's focus, it's consistency. Chính vì vậy làm việc kiên trì, đều đặn, chăm chỉ, siêng năng, tập trung, làm việc đều đặn như vậy. I'm going to skip to the end here because we're almost out of time. Chúng ta sắp hết giờ rồi, tôi sẽ nói nhanh thôi. So again, the great news is greatness is not reserved for a preordained few that just happen to have all the natural talents, right? Một lần nữa, cái tin tốt là thế này. Cái sự vĩ đại nó không có liên quan gì đến cái tài năng thiên bẩm hết. The good news is that greatness is available to you and me as long as we're willing to pay the price.
Cái tin tốt là thế này. Cái sự vĩ đại nó có mặt ở tất cả mọi người, nó sẵn sàng cho tất cả mọi người, cho cả bạn và cho cả tôi, miễn là bạn sẵn sàng trả giá cho nó. As long as we're willing to take the journey. Miễn là bạn sẵn sàng đi trên con đường này. It's a journey. And it's a journey you ought to find a lot of satisfaction in. Và cái chặng đường này, chặng đường bạn sẽ gặp rất nhiều cái sự hy sinh, rất nhiều sự vui sướng. It's a journey you need to love. Đây là chặng đường bạn sẽ gặp rất nhiều sự tình yêu thương. You need to love the process. Bạn phải yêu cái quá trình này. Even though it's painful sometimes. Đôi khi quá trình này nó rất đau đớn. Even though it stretches you sometimes. Even though sometimes you feel like you're not ready yet to step up. Đôi khi nó làm bạn rất stress. Đôi khi bạn nghĩ rằng đây không phải thời điểm của bạn đứng lên. You step up. That's what you do. Nhưng bạn vẫn phải đứng lên. You know, Nu Skin's amazing. Bạn có biết Nu Skin là công ty rất là tuyệt vời. We have a huge advantage over the world at large. Chúng ta có một cái sự tiến bộ và đi đầu trên thế giới này. We have this vehicle that is this human laboratory that creates greatness. It takes you and I as individuals and it puts us in an environment of super fast growth. Chúng ta và nó giúp cho tôi và bạn có một cái môi trường mà phát triển siêu nhanh để giúp các bạn thành công. You could never experience this kind of personal growth. Bạn không thể nào trải nghiệm được cái sự phát triển cá nhân như thế này In any other business. ở bất kỳ công việc kinh doanh nào khác. You can't do it in government. You can't do it being an accountant like we just heard. You can't even do it working for Nu Skin as an employee. Bạn không thể làm việc kinh doanh này, công việc thay đổi này ở về vấn đề về chính trị hay là về kinh doanh và thậm chí là cả nhân viên của Nu Skin nữa. We're thankful for those Nu Skin employees. Chúng ta rất biết ơn những nhân viên của Nu Skin. Someone has to sacrifice themselves so we can go out and be successful like this. Let's give them a hand. Thank you for sacrificing yourself. Bởi vì có người đó họ phải hy sinh bản thân của họ để chúng ta thành công. Chúng ta hãy vỗ tay cảm ơn những nhân viên của Nu Skin. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì hy sinh cho chúng tôi. I honestly wonder, I say to myself, how can they sit in the room and watch all of this and just not quit and become a distributor? Và đôi khi tôi rất ngạc nhiên, tôi hỏi rằng tại sao mà họ hãy ngồi trong phòng đó xem cái chuyện này, nhưng chuyện này mà họ không nghỉ việc đi để mà họ thành quản trị viên ở Nu Skin chứ. Someday, Siobhan, you'll do it. Someday. Đôi khi Bon ngày đó anh sẽ làm Just đó. don't wait too long. Đừng đợi lâu quá thôi. Okay. This is one of my favorite quotes. Đây chính là cái câu nói mà tôi thích thú nhất. Because it talks about you and I. Bởi vì câu nói này nói về tôi và bạn. Each one of you in this room, you can be great. Từng người bạn ngồi trong đây, các bạn đều có thể thành người vĩ đại. You have, every one of us in this room, you have the seeds of greatness inside of you. Tất cả những bạn ngồi trong phòng này, bạn có một cái hạt mầm của sự vĩ đại đang ở trong người bạn. And you just have to make a decision that you're going to unlock that greatness. Bạn chỉ việc đưa ra quyết định rằng bạn có muốn mở khóa cái điều vĩ đại đó hay không. The greatest loss in life is the difference between human potential versus actual performance. Cái sự mất mát lớn nhất trên thế giới này, đó chính là sự khác biệt giữa cái tài năng của một con người và cái việc hành động với cái tài năng đó. Đó chính là cái sự mất mát lớn nhất trong cuộc đời. This is the greatest loss in life. The difference between what you are capable of accomplishing versus what you will actually accomplish in your life. Đó chính là cái sự khác biệt giữa cái việc là bạn có thể làm được cái gì và bạn làm được nó hay không. Sự khác biệt nằm ở chỗ liệu bạn có đạt được điều đó hay không. Don't cheat yourself. Don't squander that difference. Đừng có lừa dối bản thân của mình. Đừng có làm cái sự khác biệt xảy ra. You gotta get up every day and you gotta want it. You gotta go for it. You gotta want to focus, improve, to be consistent, to work hard. Bạn phải thức dậy mỗi ngày, tập trung cao độ làm việc, mong muốn thay đổi bản thân mình, tập trung cao độ làm việc và kiên trì mỗi ngày. And through that process, you'll become great. Và thông qua quá trình này, bạn sẽ là người vĩ đại. And in your greatness, và trong cái sự vĩ đại của bạn, you will raise other people to greatness. Bạn sẽ giúp đỡ và nâng đỡ những người khác cũng vĩ đại giống như bạn. Okay? Last point. I want you to think about this right here. Okay? This is really important. Điều cuối cùng, tôi muốn bạn nghĩ về điều này. Đây là điều rất quan trọng. Because this is how you create greatness in yourself. Bởi vì đây chính là cách thức bạn tạo được sự vĩ đại trong người của bạn đây. We literally could spend 20 minutes talking about this one slide.
Chúng ta có thể nói 20 phút về cái slide này. Don't worry, we're not going to spend that long. Okay. No. Không có lâu gì đâu, đừng có sợ. Okay. This is how life happens to you. Đây chính là cách thức mà cuộc sống nó xảy ra. Number one, watch your thoughts. Điều thứ nhất, hãy suy nghĩ, hãy xem xét những suy nghĩ của mình. They become your words. Cái suy nghĩ của bạn sẽ thành cái lời nói của bạn. If you think something long enough, eventually you will vocalize it, you will speak it. Nếu bạn nghĩ cái điều gì đó nhiều thì một ngày đó bạn sẽ nói cái điều đó ra. Surely nothing comes out of your mouth until you thought it first. Chắc chắn không có điều gì nói ra khỏi miệng của bạn, bạn không suy nghĩ về nó. Number two, Điều thứ hai, watch your words. hãy xem xét cái lời nói của bạn. They become your actions. Bởi vì lời nói của bạn sẽ trở thành hành động của bạn. If you say something enough times, you're speaking those words enough times, Nếu bạn nói cái điều gì đó đủ số lần, bạn nói nó đủ số lần, you will act on it. thì bạn sẽ hành động điều đó. No one commits a crime unless they were speaking about it first, even to themselves. And no one does anything great unless they're speaking about it first. Không có người nào mà họ phạm tội hết nếu mà họ không nói về cái điều đó ngay cái bản thân của họ. Và không có người nào làm được gì đó vĩ đại trừ trường hợp là họ phải nói về điều đó trước. I'll tell you a secret. Tôi nói cho bạn nghe một cái bí quyết. For me, Đối với cá nhân của tôi when I get up early in the morning thức dậy buổi sáng, and I ride my bike up the mountains, up the canyon, tôi đạp xe lên núi, lên đỉnh núi, and I'm watching my clock, và tôi nhìn cái đồng hồ của mình, and I'm trying to beat my own time, và tôi muốn gọi là vượt được kỷ lục của mình. and I get to the top and I'm exhausted, Và khi đến đỉnh rồi tôi rất là mệt mỏi. I get off my bike, Tôi bước xuống chiếc xe đạp của mình, I'm right by a stream that crashes down the mountain, và tôi đến cái I lean my bike up against the bridge, ngọn suối. Tôi để cái xe của mình ở trên cái cầu, and I raise both hands, và tôi giơ hai tay lên, and I say, you did it. và tôi nói là mình làm được rồi. You can do anything if you want to. Mình có thể làm được tất cả gì mình muốn. And I give myself positive talk. I say to myself, you are a winner, you're a winner, you're a winner. Và tôi luôn luôn cho bản thân mình những cái suy nghĩ tích cực. Tôi nói thế này: bạn là người chiến thắng, bạn là người chiến thắng. Now you might think that I'm crazy. Đôi khi mình nghĩ trời, ông này bị khùng. And I make sure there's not a lot of people around to see me do it. Và tôi cũng muốn là không người nào thấy tôi làm chuyện đó đâu. Usually it's too early. Đôi khi tôi đi buổi sớm lắm, sáng lắm. But you have to give yourself positive talk. Nhưng bạn phải cho bản thân của mình những cái suy nghĩ tích cực. If I do something really stupid, Nếu mà tôi là một người rất là ngu ngốc, like I did yesterday when I missed my flight, I say to myself, giống như ngày hôm qua tôi bỏ lỡ chuyến bay của mình vậy đó. Tôi nói với tôi thế này: Nathan, that's not like you. You're smarter than that. Nathan là anh đẹp phải giống như anh thông minh hơn. Most people say, oh, can't believe I did that. I'm so stupid. I'm so stupid. Don't talk to yourself like that. Không thể nào mình nghĩ được là trời, không có tin được, mình quá là ngốc đi. Đừng có nói bản thân mình giống như vậy. Don't ever say, I'm so stupid. Just say, Đừng bao giờ nói bản thân mình là mình quá là ngu ngốc đi. Hãy nói thế này: I'm smarter than that. Why did I do that? tôi thông minh hơn như vậy thì tại sao tôi làm như vậy chứ? You have to talk to yourself positively. Bạn phải nói với cá nhân bản thân mình những điều tích cực. So, watch your words because they become your actions. Chính như vậy, hãy xem xét cái lời nói của mình, bởi vì lời nói của bạn sẽ hành động của bạn. Number 3, watch your actions. They become your habits. Điều thứ ba, hãy xem xét cái hành động của bạn, bởi vì cái hành động của bạn thành cái thói quen của bạn. Is it true? Yeah. If you do something over and over and over again, it's going to become a habit. Đúng rồi đó. Nếu bạn làm cái điều gì đó liên tục thì nó thành thói quen của bạn. You have a decision. What will your habits be? Bạn phải đưa ra quyết định của mình. Cái thói quen của bạn sẽ như thế nào? Okay, number 4. Watch your habits. They become your character. Điều thứ tư, hãy xem xét về cái thói quen của mình. Cái thói quen của bạn sẽ quyết định cái tính chất của bạn. You do things enough times throughout your life, whatever those actions are.
Bạn làm việc cái gì đó, cái thói quen bạn nó trong suốt cuộc đời của mình thì bạn thành cái tính chất của bạn. That's going to become embedded in your body and your soul. It's going to become your character. Bạn làm cái điều đó tốt liên tục thì bản thân điều đó thành cái tính chất của bạn, nó xâm nhập vào cái cơ thể của bạn và thành một phần của bạn. And lastly, Và điều cuối cùng, okay? Lastly, watch your character, hãy xem xét cái tính chất của mình. for it becomes your destiny. That's really Bởi true. vì cái tính chất của bạn nó sẽ trở thành cái mục tiêu của bạn, đích đến của bạn. Điều này rất là quan trọng. as it goes. What's your destiny? Cái cuộc sống của bạn, bạn muốn nó kết thúc như thế nào? What's the end of your life going to be like? Are people going to revere you? Are they going to say, that was a great human being? Người ta sẽ xem xét bạn, người ta sẽ nhìn nhận bạn và nói bạn rằng đó chính là một người đàn ông hoàn hảo. How many people are you going to help? How many people are you going to touch? Bạn giúp được bao nhiêu người? Bạn sẽ hướng dẫn bao nhiêu người? What will your legacy be? What is your destiny? You can decide. Cái huyền thoại tạo ra như thế nào? Cái mục tiêu của bạn, đích đến của bạn như thế nào? Bạn là người quyết định. It all starts with a thought. What do you think every day? Tất cả nó đều bắt đầu từ cái suy nghĩ. Bạn nghĩ như thế nào mỗi ngày? Are you putting good thoughts in your brain every day? Liệu bạn có đưa những cái suy nghĩ tích cực vào đầu của bạn hay không? That will lead to your destiny. Thì nó sẽ hướng bạn đến cái mục đích của bạn. Good or bad, it's not something to trifle with. It's not a little thing. Your thoughts are everything. Thank you. We'll see you next. Mục đích đó tốt hay xấu thì điều đó không phải là cái bạn phải thử sức. Điều đó không phải là điều nhỏ đâu. Suy nghĩ của bạn là tất cả mọi thứ. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Gặp lại bạn lần sau.